hard as we can, we pick each other up and we fight. Okay? No matter what, these guys don't outwork us. We outwork them. Here we go. Here we go. Here we go. We've been through a lot. We're built for this. Together. 1, 2, 3. Together. Angelo Hamilton. Bobman. Đó là cú block của Mercy, block machine. Đây là Bobman, tình huống lao về của Chris Diaker. Rõ ràng là Bobman sẽ không còn giữ được bình tĩnh khi mà trước đó anh bị block thẳng mặt. Một tình huống bay from multiple minute back. Đây tỷ số vẫn là 80-đều, không có gì phải vội vàng cả. Còn lại 3 giây phạt trận và đó là lỗi của các cầu thủ Alab. 2 quả đá phạt dành cho Saigon Heat. Và giành chiến thắng trước Alab Pilipinas. Một thắng lợi trước nhà đường chìm vô địch và một thắng lợi rất ý nghĩa